truy cập xác thực, hồ sơ mã hóa cấp S. Nguồn dữ liệu, hệ thống Black Vault AIST. Phân tích thực thể bắt đầu. Mọi thông tin sau đây được phân loại tuyệt mật, không dành cho đối tượng không thuộc hệ thống cấp quyền G. Báo cáo chuyên biệt, BlackGoo. Khối phụ trách, Research. Chủ nhiệm dự án, tiến sĩ Adam William. Phân loại nguy cơ, cấp S6, Existential Hazard. Mã tài liệu nội bộ, BGXR3. Tổng quan. Quá trình nghiên cứu về thực thể xenomorph đã dẫn đến một trong những phát hiện sinh hóa học quan trọng nhất của khối research trong vòng 3 chu kỳ thực tại, tương đương với 42 ngày trái đất, gần đây. Theo đó, trong một phiên thu hồi mẫu mô của thực thể Queen xenomorph đã chết, một loại chất lỏng đen đặc, có độ nhớt bất thường và phản ứng sinh học cao, đã được phát hiện trong hệ thống lưu dẫn nội bì. Chất này được chúng tôi gọi là BlackGoo, mã định danh BG00P0, dựa trên đặc tính ngoại hình và hành vi ban đầu. BlackGoo, cái tên được đặt ra không phải để miêu tả mà để nhắc nhở. Đen đặc, nhớt, phản xạ ánh sáng như thể đang nuốt chửng hình ảnh của thế giới xung quanh, thứ chất này không đơn thuần là một hỗn hợp hóa học. Trong điều kiện tĩnh, nó chỉ như một vệt dầu sẫm, chậm rãi chuyển động không theo quy luật. Nhưng khi được kích thích bởi nhiệt độ, điện sinh học hoặc thậm chí ý niệm sống, BlackGoo trở nên cực kỳ linh hoạt. Nó tách ra, tổ chức lại, nhân bản, tái cấu trúc, như thể đang tìm kiếm một hình thái để tồn tại. Qua nghiên cứu lâm sàng, BlackGoo không chỉ là một dạng vật chất sinh học, mà là một công cụ lập trình sinh học cấp nguyên khởi, vừa mang vai trò virus, vừa là dấu vết ký ức giả lập có thể thao túng, biến đổi hoặc tái thiết cấu trúc di truyền bất kỳ sinh vật nào tiếp xúc. Tác động và cơ chế hoạt động. BlackGoo không chỉ là một chất lỏng, nó là một quá trình. Một cơ chế được định nghĩa không bằng phương trình, mà bằng sự tương tác giữa vật chất và ý định tiến hóa. Khi tiếp xúc với mô sống, BlackGoo không tiêu diệt mô một cách đơn giản. Nó phân tích, gỡ bỏ cấu trúc di truyền cũ và thay thế bằng một thứ hoàn toàn mới, không ngẫu nhiên, mà có xu hướng hướng tới đặc điểm sinh tồn vượt trội. Chúng tôi đã thử nghiệm trên hàng loạt sinh vật mô phỏng, từ chuột, thằn lằn, cho tới mô nhân bản người. Kết quả đều giống nhau, BlackGoo không phản ứng như một chất độc. Nó biến đổi vật chủ, tái cấu trúc xương, nội tạng, lốt da, hệ thần kinh, đôi khi trong vòng vài phút. Có trường hợp biến đổi thất bại, vật chủ chết vì rối loạn tăng trưởng. Nhưng nếu thành công, một dạng sống mới sẽ ra đời, lai giữa vật chủ và một chuỗi gen mà BlackGoo tạo ra tại chỗ. Đáng chú ý, BlackGoo không sao chép vật chủ, nó không cần lưu trữ thông tin trước đó. Thay vào đó, nó sáng tạo mô hình di truyền mới dựa trên mục tiêu sinh tồn tối ưu. Có thể gọi đây là một dạng tái thiết lập sinh học. Chúng tôi từng tưởng đó là virus, nhưng virus không có khả năng sáng tạo cấu trúc gen hoàn toàn mới. Chúng tôi từng nghĩ đó là ký sinh, nhưng ký sinh cần tồn tại trong vật chủ. BlackGoo không sống, cũng không chết. Nó là công cụ, nhưng mỗi lần được kích hoạt là mỗi lần thế giới thay đổi. Chúng tôi tạm đưa ra các đặc điểm của BlackGoo như sau. 1. Khả năng tự tổ chức sinh học. BlackGoo có thể liên tục thay đổi cấu trúc phân tử, hình thành chuỗi protein và dạng DNA giả lập mà không cần môi trường tế bào. 2. Gây đột biến cấp tốc. Khi tiếp xúc với mô sống, BlackGoo không chỉ phá hủy mà còn kích thích sự sinh trưởng mô mới theo hướng không xác định, thường dẫn đến hình dạng dị biệt hoặc thể bán sống. 3. Phản ứng với sóng thần kinh. Dẫn truyền dòng điện tần số tương đương với nhịp não beta của người khiến BlackGoo dao động nhẹ, khả năng phản ứng bán cảm ứng với tri thức sống đang được kiểm chứng. 4. Chọn lọc di truyền mô phỏng. Khi tiếp xúc với các loài sinh vật khác nhau, BlackGoo không tạo ra phản ứng ngẫu nhiên, mà dường như chọn lọc đặc điểm vượt trội từ vật chủ để đẩy nhanh tiến hóa dị chủng. Mối liên hệ BlackGoo và XN7942. Sẽ là sai lầm nếu xem XN7942, thường được gọi là xenomorph, là một sinh vật độc lập, ngẫu nhiên sinh ra trong vũ trụ. Mọi dữ kiện cho thấy, xenomorph là sản phẩm hoàn chỉnh đầu tiên được BlackGoo định hình theo hướng chiến đấu, sinh tồn và tái tạo theo chu kỳ khép kín. Nói cách khác, xenomorph là minh chứng sống cho khả năng thiết kế sự sống của BlackGoo. Trong mô xenomorph, đặc biệt là thể Queen, chúng tôi phát hiện dấu vết của BlackGoo trong hệ nội dịch và các tuyến sinh sản. Nhưng thay vì gây biến đổi như ở vật chủ bình thường, BlackGoo đã hòa nhập vào bộ máy sinh học của loài này, trở thành một phần thiết yếu để duy trì chu kỳ ký sinh, nở trứng, phát triển facehugger, tạo chép booster và hoàn thiện thành drone hoặc warrior. Hệ gen xenomorph không tuân theo logic của sinh học trái đất, nó có khả năng kết hợp và thích nghi với DNA vật chủ, tái tổ hợp trong thời gian thực. Chính tính chất này phản ánh nguyên lý cốt lõi của BlackGoo, linh hoạt, hung hãn, tiến hóa không ngừng. Các biến thể như Neomorph hay Deacon cũng là kết quả khi BlackGoo tác động vào vật chủ không kiểm soát,
không có khuôn mẫu như Xenomorph. Theo báo cáo được R5 của khối Research cho phép tiếp cận, trong khu vực lưu trữ Black Goo tiêu chuẩn trên hành tinh thuộc địa của các engineer, có tồn tại một phù điêu lớn mô tả sinh vật có cấu trúc gần như trùng khớp với Xenomorph hiện đại đã được ghi nhận. Phù điêu xuất hiện trước cả khi sự tồn tại đầu tiên của Xenomorph được xác định, các đặc điểm hình thái như đầu dài đen bóng, cơ thể nửa cơ khí, nửa sinh học, lớp vỏ bọc tự kitin toàn thân cho thấy đây không phải là nghệ thuật tượng trưng, mà là bản mẫu sinh học có chủ đích. Với sự tồn tại của phù điêu này, chúng tôi có cơ sở để tin rằng Xenomorph chính là hình mẫu tối ưu mà Black Goo từng được lập trình để hướng tới. Một sinh vật không cần lòng trắc ẩn, không biết mệt mỏi và luôn phù hợp với môi trường mà nó xâm nhập. Offspring và Newborn, hai con đường tiến hóa. Qua báo cáo và ghi nhận hình ảnh tại các mốc thời gian khác nhau, chúng tôi phát hiện nhiều biến thể lai tạo của Xenomorph có liên quan đến Black Goo, có thể kể đến như thực thể đầu tiên, Offspring, thực thể mang đặc điểm ngoại hình kết hợp giữa Engineer, con người và Xenomorph, được sinh ra từ một cá thể nữ đã tiêm một biến thể Black Goo vào người khi đang mang thai. Khối Research nhận định Offspring không phải biến thể Xenomorph thông thường, mà là một dị hình tiến hóa phi tuyến theo chuỗi kích hoạt từ Black Goo. Theo đó, khi sử dụng mô của Xenomorph trưởng thành, các nhà nghiên cứu tại trạm Romulus đã có thể khôi phục một lượng nhỏ vật chất trông giống Black Goo, tạm gọi là Reverse Goo, một dạng biến chất mang gen lai của Xenomorph và Engineer. Điều này chỉ ra rằng Black Goo không chỉ chứa DNA mà chứa cả một hệ mã sinh học gốc, từ đó có thể kích hoạt, khôi phục hoặc tái dựng lại cấu trúc sinh học của chính các Engineer nếu điều kiện môi trường phù hợp. Với Offspring, Black Goo là thứ tạo ra Xenomorph. Xenomorph bị con người trích xuất để tạo ra một biến thể tái lập, Reverse Goo. Reverse Goo được lưu giữ trong cơ thể người, và chính cơ thể ấy, không chuẩn bị, không chủ đích, đã sinh ra một sinh vật lai tạp vô cảm và phi nhân, một biểu hiện biến dị lạnh lùng của sự thoái hóa sinh học. Thực thể tiếp theo, Newborn, sinh ra sau thể Offspring 200 năm, từ một Queen Xenomorph được nhân bản, mang trong mình DNA của cá thể nữ nhân bản được định danh Ripley 8. Newborn là một sinh vật có kiểu hình rất khác so với một Xenomorph tiêu chuẩn, có da trắng nhợt, mềm thay vì vỏ đen bóng. Có mắt người, biểu cảm xúc phức tạp, có hộp sọ, tay, ngực, cơ cấu sinh sản giống người, không hoàn toàn trung thành với tập tính Xenomorph. Với Newborn, Black Goo là thứ tạo ra Xenomorph. Xenomorph được lưu lại trong Ripley. Ripley được nhân bản. Bản sao của Ripley tạo ra một Queen biến dị. Và Queen ấy sinh ra một sinh vật vừa người vừa quái, một biểu hiện sai lệch của sự tiến hóa. Chúng tôi gọi quá trình này là lật ngược gen sinh học. Offspring như một bản sao được kích hoạt để trở lại với hình ảnh cổ đại, gần như một engineer mới. Trong khi đó, Newborn là hình ảnh méo mó của sự sống muốn trở thành người, nhưng mang trong mình những dị tật không thể sửa. Offspring không đòi hỏi tình cảm, nó chỉ tồn tại, đúng với logic lạnh lùng của một hệ thống sinh học vô cảm. Newborn thì bám lấy người mẹ đã tạo ra mình, khóc khi bị từ chối, hoảng loạn khi bị đau. Nó không muốn là quái vật, nhưng đã bị sinh ra như vậy. Các hướng ứng dụng của Black Goo. Dưới góc nhìn của khối Research, Black Goo là chất xúc tác sinh học đa tầng, có khả năng viết lại hoặc tái cấu trúc sự sống theo nhiều hướng khác nhau. Những ghi nhận từ nhiều mốc thời gian cho thấy Black Goo không có một công dụng cố định, mà phản ứng theo ngữ cảnh, môi trường, vật chủ và mục đích tiếp cận. Dưới đây là các hướng sử dụng Black Goo đã được ghi nhận hoặc suy luận. 1. Tạo ra sự sống. Hành động hiến tế của Engineer. Ghi nhận tại thời điểm hàng trăm ngàn năm trước, một Engineer đã uống Black Goo, khiến cơ thể tan rã thành dòng sinh học nguyên chất, hòa vào sông và kích hoạt chuỗi phản ứng sinh học trên trái đất, dẫn đến khởi nguyên của sự sống nhân loại. Black Goo trong trường hợp này hoạt động như chất mồi sáng tạo, phá vỡ cấu trúc sống để từ đó gieo hạt giống phân tử sinh học, tái tổ chức sự sống mới từ nền tảng. 2. Vũ khí hóa. Một android có tên Davis do con người tạo ra, đã thả Black Goo dưới dạng khí xuống một hành tinh của các engineer, gây ra sự phân rã, đột biến và tan rã sinh học hàng loạt. Tác dụng biến đổi sinh học mạnh đến mức phá hủy cấu trúc mô, tế bào hoặc kích hoạt đột biến không kiểm soát. Hậu quả là toàn bộ engineer trên hành tinh này đã bị tiêu diệt. Đối với sinh vật phức tạp, Black Goo lúc này trở thành vũ khí sinh học tận diệt. 3. Kích thích tiến hóa sinh học. Trước sự kiện diệt chủng của android David, ghi nhận Black Goo từng tiếp xúc gián tiếp với con người, tạo ra sinh vật có tên Trilobite. Thứ sau này đã cấy phôi vào một engineer và tạo ra thực thể Deacon, một nhánh khác biệt nhưng có nhiều điểm tương đồng với Xenomorph. Sau sự kiện diệt chủng các engineer, Black Goo lây nhiễm vào môi trường, tạo ra bào tử sinh học dạng bột, phát tán trong không khí. Khi hít phải, vật chủ nhiễm bệnh và sinh ra Neomorph,
Sinh vật lai vô cùng hung bạo, cũng mang trong mình một vài đặc điểm tương đồng với Xenomorph. Sự ra đời của hai thực thể Offspring và Newborn đã phân tích ở trên cũng có thể coi là sự kích thích tiến hóa sinh học liên quan đến Black Goo. Có thể thấy, Black Goo trong mọi trường hợp đều hoạt động như chất xúc tác sinh học cực đoan, tạo ra hệ sinh vật mới, có khả năng tiến hóa độc lập trong tự nhiên. 4. Dùng như công cụ thiết kế sinh học. Cũng sau sự kiện diệt chủng nêu trên, Android David đã sử dụng Black Goo như nguyên liệu để thiết kế lại hệ sinh học, qua nhiều thí nghiệm tạo nên Xenomorph hoàn chỉnh đầu tiên, được gọi là Protomorph hoặc Xenobram. Như vậy, Black Goo không chỉ dùng để tiêu diệt hay tạo sống, mà có thể được tinh chỉnh, điều chế hoặc lập trình theo chuỗi di truyền tùy biến. Black Goo có phải là hình thái nguyên thủy của sự sống? Giả thuyết này không mới, nhưng ngày càng khó bác bỏ. Trong quá trình truy ngược các mẫu vật thuộc các mốc thời gian khác nhau, AIST đã nhiều lần phát hiện dấu vết Black Goo nằm bên trong các trầm tích sinh học nguyên thủy, thậm chí cả trong những mảng thời gian chưa có khái niệm về DNA. Một số nghiên cứu cho rằng Black Goo không bắt chước sự sống, mà nó chính là tiền đề để sự sống phát triển. Trong các điều kiện đủ khắc nghiệt, đủ phi lý hoặc đủ mở, Black Goo không tan rã mà bắt đầu tổ chức lại cấu trúc vật chất xung quanh, biến hỗn độn thành định dạng, biến vô sinh thành hữu cơ. Nó không đơn thuần là xúc tác, mà là một công cụ lập trình dạng sống ở tầng thấp nhất của thực tại. Do đó, một số nhà nghiên cứu gọi Black Goo là mẫu nguyên bản của sinh mệnh, thứ vật chất không mang bản chất thiện ác, mà chỉ tuân theo logic sinh tồn tuyệt đối. Liệu Black Goo có phải là công cụ định hình tiến hóa? Câu trả lời nghiêng về có, nhưng đi kèm điều kiện chỉ khi được kích hoạt đúng cách. Black Goo không tự lựa chọn vị trí hay thời gian để can thiệp. Nhưng khi hiện diện, nó luôn tìm cách xác lập trật tự sinh học theo một logic riêng, không cố định, nhưng hướng tới khả năng sống sót, thích nghi và lan truyền. Trong những lần xuất hiện, sự phát triển sinh học đột ngột hoặc sự xuất hiện của chủng loài vượt cấp đều có thể truy ngược về Black Goo ẩn tàng trong cấu trúc nền. Một số nhà phân tích của Zone Sigma đã nêu giả thuyết đáng lưu ý, Black Goo là một tầng lập trình phụ được tiêm vào thực tại, như một cơ chế dự phòng khi sự sống thất bại, để khởi tạo lại chu kỳ tiến hóa từ con số 0. Nếu giả thuyết này đúng, Black Goo có thể xem là một mạch sửa lỗi sinh học đa tầng, được thiết kế để hồi sinh tiến trình sống khi hệ sinh thái đạt đến trạng thái tắc nghẽn. Liệu Black Goo là ý chí tạo hóa hay di sản bị bỏ quên? Ở đây, AIST không đưa ra khẳng định tuyệt đối, nhưng chúng tôi chấp nhận song song cả hai khả năng. 1. Nếu có một chủ thể tạo hóa, thì Black Goo là công cụ của họ. Giống như lửa và ngôn ngữ đối với con người, Black Goo có thể là công cụ đầu tiên của một thực thể trí tuệ vượt khỏi khái niệm thời gian. Không mang tính đạo đức, chỉ mang tính hình thành, nó không tạo sự sống theo ý chí, mà mở cánh cửa để sự sống tự định hình. 2. Nếu không có ai điều khiển, hẳn Black Goo là tàn tích bị bỏ quên. Giống như virus máy tính bị lạc trong mạng lưới không còn chủ nhân, Black Goo tiếp tục thực thi mệnh lệnh gốc, tái cấu trúc, định dạng, tái sinh, dù mục tiêu ban đầu đã không còn tồn tại. Trong trường hợp này, nó không nguy hiểm vì ác ý mà nguy hiểm vì sự mù quáng của một công cụ không biết dừng lại. Xử lý và kiểm soát. Black Goo, xét trên toàn bộ đặc tính thì không phải là một thực thể, mà là chất nền tái lập sinh học nguy cơ cao, có khả năng kích hoạt hoặc tạo ra thực thể cấp S6 đến S7. Vì thế, AIST không thể đối xử với nó như một sinh vật dị biệt thông thường. Dưới đây là phương án mà khối research đề xuất áp dụng để xử lý Black Goo với hệ thống giao thức và phân cấp chuyên môn tương ứng. Giai đoạn 1, phong tỏa và cô lập. Giao thức áp dụng. S03, Biolog Containment, đặt Black Goo vào khoang cách ly sinh học cấp tối đa. Áp dụng môi trường trung hòa vật lý và phi sinh học, loại bỏ hoàn toàn mọi dạng DNA hoặc protein sống. Hoặc S05, Time Loop Cell, nếu Goo đã phản ứng bất thường hoặc có xu hướng tái sinh thực thể. Kích hoạt vòng thời gian kín để ngăn Goo lan rộng hoặc tự tái cấu trúc. Việc lặp thời gian liên tục sẽ ngăn hiện tượng khuếch tán dị tính. Giai đoạn 2, vô hiệu hóa trong môi trường kiểm soát. Giao thức áp dụng. N04, Stasis Core, đưa Goo vào lõi bất động tạm thời bằng trường phi thời gian, Null Time Field. Trạng thái này tạm ngắt mọi hoạt động phân tử và phản ứng xúc tác nội tại. Hoặc N07, Void Lock, chỉ áp dụng nếu Goo bắt đầu phản ứng với dữ liệu phá vỡ thực tại hoặc bị thao túng bởi thực thể ngoài chiều logic. Đóng niêm không thời gian vào vùng chứa Black Goo, cô lập hoàn toàn khỏi chuỗi nhân quả. Mọi tiếp xúc phải thông qua ủy quyền R5 cấp Circuit hoặc R5 cấp Research. Lưu ý, N07 là tiền đề cho T05, Voicing nếu cần thiết. Giai đoạn 3, tiêu hủy, chỉ áp dụng khi Goo vượt ngưỡng kiểm soát. Giao thức áp dụng.
T05, Voicing, hấp thu Black Goo vào lõi hố không thời gian nhân tạo, đưa đến vùng tồn tại rỗng tuyệt đối. Ý kiến đánh giá và phê duyệt. R5 khối Research, đồng ý tiếp tục nghiên cứu Black Goo trong điều kiện kiểm soát. R5 khối Skill, yêu cầu duy trì niêm phong theo giao thức S05 ít nhất 3 chu kỳ. R5 khối Terminate, nếu phát sinh dị thể từ Goo vượt cấp S6, ngay lập tức áp dụng T05. Dữ liệu trình bày trong video thuộc hệ thống giả lập sáng tạo. Mọi thực thể, sự kiện hoặc tổ chức nêu trên, dù dựa trên tài liệu văn hóa đại chúng, đều được tái cấu trúc theo logic riêng của IST. Kênh không sở hữu quyền khai thác thương mại đối với các tác phẩm gốc. Mọi nội dung chỉ mang mục đích sáng tạo, phân tích và chia sẻ cộng đồng, không vi phạm hoặc đại diện cho bất kỳ tổ chức nào trong thế giới thực.